Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 66, sau khi hang động sụp đổ, rất may Phương Lâm đã may mắn chạy thoát và vượt qua khe nứt không gian rời đi khỏi nơi này. Ngay khi từ bên trong truyền tống trận đi ra, Phương Lâm đã lập tức phóng thích ra toàn bộ du hồn trên người, khiến một vụ nổ ầm ầm bạo phát. Vừa rơi xuống, Phương Lâm cũng lập tức ngồi xuống tiến hành thổ nạp. Thế nhưng vừa mới vận công, anh ấy đã ngay lập tức thổ huyết, hiển nhiên đã bị thương không nhẹ. Tới đây, Phương Lâm lẩm bẩm nói, nguyên thần bị tổn hại, ta phải hồi phục càng sớm càng tốt. Dứt lời, nén chịu đựng, anh ấy cũng nhanh chóng kết ấn rồi bắt đầu tiến vào trạng thái nhập định. Thấy động tĩnh lớn, đám người phía xa liền chú ý tới Vương Lâm. Sau một hồi trao đổi, ngay lập tức một đám tu sĩ đã lao về phía anh ấy công kích. Trong tay bọn họ, từng loại pháp bảo cũng đồng thời đánh ra. Đối diện với đám người này, du hồn vây quanh người Vương Lâm cũng mau chóng tản ra. Chỉ trong tích tắc, nó đã lập tức lao về phía những đòn công kích kia và cản lại. Còn một đám du hồn, nó liền lao về phía đám người kia. Thấy vậy, đám tu sĩ kia cũng liền hành động, đòn công kích thứ hai cũng phóng ra. Đáng tiếc, bọn họ đã chậm một bước. Lúc này, đám du hồn kia là quá đông, chỉ trong tích tắc đã có vài tên tu sĩ bị du hồn bám lấy rồi chui vào cơ thể bọn họ, khiến từng người thổ huyết. Tới đây, đám người này cũng nhanh chóng lấy ra tiểu đỉnh để dịch chuyển thì đáng tiếc, vết thương của Vương Lâm đã hồi phục lại. Chỉ một cái nháy mắt, một chảo của anh ấy đã liền phóng về phía trước ập tới đám tu sĩ kia, khiến tiểu đỉnh trong tay liền bay mất. Cuối cùng, toàn bộ đám tu sĩ có ý định tấn công kia đều bị đám du hồn bu lấy cắn nuốt, thân hình cũng liền tan biến trong hư không. Làm xong, Phương Lâm mới từ từ thu đám du hồn khổng lồ kia lại rồi đứng dậy. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, từ trên trời cao, một đạo thân ảnh đột nhiên từ đâu rơi xuống ầm một cái. Đến khi khói bụi qua đi, một thân ảnh nam nhân vạm vỡ cũng liền hiện ra. Nhìn Vương Lâm, hắn ta nói, đạo hữu, lý do gì mà ngươi phải chật vật như vậy? Tiên giới toái phiến sụp đổ. Ngươi có thể chạy ra cũng không phải kẻ tầm thường, tại hạ Sắt Hổ, bội phục. Tăng huynh, ta cần ngươi trợ giúp một tay. Dứt lời, trên tay Sắt Hổ liền xuất hiện một tấm ngọc giản. Ngay sau đó, hắn ta cũng liền ném nó về phía Vương Lâm. Thấy vậy, Vương Lâm lập tức cầm lấy rồi nhìn thử. Rất nhanh, trong mắt anh ấy liền hiện lên khung cảnh thơ mộng ở tại tiên giới. Thế nhưng, kỳ lạ nhất chính là ở giữa trung tâm vùng đất này lại xuất hiện một ngôi mộ. Ở trên nó cắm 3 thanh kiếm tỏa ra ánh vàng rực rỡ. Xung quanh nó là một hồ nước có rất nhiều tiên thú vây quanh, có vẻ như nó chính là tiên thú canh giữ nơi này. Tới đây, Vương Lâm lẩm bẩm nói, tiên giới bây giờ không ngờ lại còn tồn tại địa bảo như thế. Dứt lời, anh ấy cũng tỉnh táo lại. Sau đó, Vương Lâm cũng liệt trả ngọc giản cho Sắt Hổ. Thấy vậy, Tinh Kỳ nhìn Vương Lâm nói, đạo hữu, nơi này là do người của tộc ta phát hiện, ta cam đoan với huynh, nơi đó chưa có ai tới, ta muốn cùng huynh tới đó một lần. Chỉ có 2 người chúng ta thế này thì sợ rằng rất khó thành công. Ta có hẹn thêm một người nữa, 3 người cùng đi, tỷ lệ thành công tăng lên không ít. Việc này tại hạ không thể trả lời ngay được, để ta suy nghĩ mấy ngày đã. Tăng Ngưu, nếu như huynh đồng ý thì 1 tháng sau hãy đến địa điểm ta đã đánh dấu bên trong ngọc giản, ta ở đó chờ huynh. Dứt lời, Sắt Hổ quay đầu rời đi. Đồng thời, trên tay cũng xuất hiện một tấm ngọc giản ném về phía Vương Lâm đang ngồi trên phiến đá. Thấy Sắt Hổ nháy mắt biến mất, Vương Lâm cũng đảo mắt nhìn qua ngọc giản một lượt rồi cất đi. Xong xuôi, anh ấy liền lấy ra thứ mà mình mới lấy được. Ngay lập tức bàn tay kết ấn, một vòng tròn màu đen đỏ, vàng trắng lập tức phóng ra rồi dung nhập vào thứ kia. Nhất thời, khi thần thức Vương Lâm đi vào, thứ kia rung động nhẹ một cái, từ bên trong nó cũng liền xuất hiện hàng loạt ký tự cổ từ từ tản ra xung quanh. Sau đó, nó như một biển ý thức hiện ra trước mắt Vương Lâm. Nhìn qua những ký tự này, Vương Lâm lẩm bẩm nói, vật này hóa ra là một phiến ngọc cổ do một vị tiên nhân chạm khắc. Vừa nói đến đây, đột nhiên từ trong biển ý thức kia, từ dưới mặt nước lại từ từ xuất hiện một thân ảnh, một vị lão nhân từ từ đi ra. Ngay lập tức, thanh âm của ông ta vang lên nói, đây là phương thức chế tạo và vị trí của Dạ Thần Sa, tặng cho người có duyên. Tới đây, Vương Lâm mới hiểu, người kia chính là Thiên Bảo Thượng Nhân. Trước khi qua đời, lão đã lưu lại phương pháp chế tạo Dạ Thần Sa cùng địa điểm cất giấu nó lên phiến ngọc cổ. Cuối cùng, sau khi biết được toàn bộ thông tin, Vương Lâm cũng ngay lập tức lấy ra truyền tống trận rồi chọn địa điểm mà vị lão nhân kia lưu lại. Ngay sau đó, anh ấy điểm nhẹ tay vào địa điểm trước mắt, thân hình cũng liền biến mất. Không lâu sau, Vương Lâm đã xuất hiện trên một khoảng đất trống. Nhìn qua nó một lượt, thân hình Vương Lâm liền bay đi tiến hành dò xét, và sau một hồi, rốt cuộc anh ấy cũng tìm được động phủ của Thiên Bảo Thượng Nhân. Nhìn động phủ này, sắc mặt Vương Lâm không khỏi trầm xuống. Bên trong động phủ có 9 gian tịch thất, lúc này đã hoàn toàn trống trơn. Thấy vậy, Vương Lâm lẩm bẩm nói, nơi này chỉ có 9 gian tịch thất, vậy gian thứ 10 ở đâu? Dứt lời, Vương Lâm liền mang thiết phiến kia ra bên ngoài. Nhất thời, khi thiết phiến đi ra, nó đã liền hóa thành một làn khói rồi từ từ ngưng tụ lại thành hư ảnh của Thiên Bảo Thượng Nhân. Vừa hiện ra, ông đã lập tức bấm quyết làm tòa cung điện này rung động. Sau đó, cửa động tiến vào tòa thạch thất thứ 10 cũng liền hiện ra.
Thấy vậy, Phương Lâm cũng liền phóng người đi và tiến vào bên trong. Đến khi thân hình dừng lại, lúc này trước mắt anh ấy xuất hiện một cảnh tượng vô cùng xa hoa, đó là 3 chiếc chiến xa khổng lồ được kéo bởi 3 con thú hồn khổng lồ có bộ dáng vô cùng ghê tởm. Khi Vương Lâm bước thêm một bước nữa thì đột nhiên phù văn lóe lên, 3 con thú hồn kia đột nhiên từ bên trong phù văn lao ra, rồi cất lên tiếng gầm, há cái miệng rộng lao thẳng về phía Vương Lâm và tấn công anh ấy. Thế vậy, Phương Lâm cũng thi triển pháp ấn như bên trong thiết phiến lưu lại. Nhất thời, từ trong chiếc chiến xa liền xuất hiện những sợi xích đỏ rực, kéo 3 con thú hồn kia lại không cho nó lao ra. Từ đây, 3 con thú hồn liên tục gầm lên vẻ không cam lòng chút nào. Trước cảm giác áp bách tới từ đám thú hồn, Phương Lâm cũng có chút không chống đỡ nổi, thế nhưng bàn tay Vương Lâm rất nhanh đã vung lên. Ngay sau đó, anh ấy lại tiếp tục đánh ra hàng loạt những đạo pháp quyết, khiến nơi đây lóe lên từng đạo ánh sáng chói mắt. Cuối cùng, Vương Lâm quát lớn nói: "Phong!" Dứt lời, đạo ánh sáng kia liền hóa thành từng đạo tàn ảnh hướng về 2 chiếc chiến xa ở chính giữa. Chỉ trong tích tắc, khi ánh sáng đi vào 2 con thú hồn, toàn bộ thân mình nhanh chóng bị co rút, tiến vào trong chiến xa. Nháy mắt sau, chiếc chiến xa cũng bay lên không trung rồi từ từ co rút lại thành một chiếc xe bé tí và rơi vào trong tay Vương Lâm. Thế vậy, Vương Lâm cũng liền cất nó đi. Còn một chiếc chiến xa, Vương Lâm liền đánh ra pháp quyết, anh ấy muốn thu phục nó. Đáng tiếc, với tu vi của Vương Lâm, con thú hồn kéo chiếc chiến xa kia vẫn không quy thuận anh ấy. Tới đây, Vương Lâm cũng từ bỏ ý định rồi thu nó lại. Xong xuôi, Vương Lâm đảo quanh nơi này một chút. Sau đó, anh ấy cũng lấy đi toàn bộ pháp bảo cùng những vật dụng luyện khí bên trong động phủ. Làm xong, Vương Lâm liền trở ra bên ngoài. Sau đó, bàn tay lại kết ấn, truyền tống trận cũng liền hiện ra trước mắt. Ngay lập tức, Vương Lâm liền chọn cho mình địa điểm cần tới, đó chính là địa điểm mà sắt hổ đã đánh dấu ở bên trong ngọc giản. Cũng trong lúc đó, ở tại một mảnh nhỏ ở của tiên giới, sắt hổ hắn ta lúc này vẫn đang khoanh chân và nhắm hở hai mắt. Sau một hồi, bên cạnh hắn, tòa truyền tống trận đang yên lặng, rốt cuộc cũng lóe lên một đạo ánh sáng vàng chói mắt. Thấy vậy, sắt hổ tỉnh lại, ánh mắt lóe lên nhìn vào bên trong. Theo ánh mắt hắn nhìn vào, hư ảnh của Hồng Điệp cũng liền xuất hiện. Nhìn nữ nhân kia, sắt hổ đứng dậy ôm quyền nói: "Hồng Điệp đạo hữu, tại hạ chờ ngươi đã lâu rồi. Nếu những gì ngươi nói là giả, thì tại hạ nhất định sẽ không bỏ qua. Ngươi cứ yên tâm, ngọc giản này chính là do thủy tổ tập ngữ của tộc ta ghi lại. Được, ta sẽ đi với ngươi, những vật khác ta không cần, nhưng chiếc quan tài bằng ngọc thạch kia phải thuộc về ta. Việc này ta không quyết định được. Dù sao ngoại trừ ngươi và ta, còn có một người nữa, hắn cũng sẽ tham dự vào chuyến đi này. Là ai? Người này cũng giống như ngươi và ta, đều đến từ Chu Tước Tinh." Nghe vậy, Hồng Điệp ngẩn ra, nàng liền nhớ lại hình ảnh 4 người còn lại. Đúng lúc này, trận pháp phía trước 2 người bỗng nhiên lóe lên sáng ngời. Sau đó, từ bên trong luồng ánh sáng xuất hiện một đạo thân ảnh cao gầy. Thấy vậy, sắt hổ vẫy tay cười nói: "Tăng Ngưu, huynh đến đúng lúc lắm." Nghe thế, Hồng Điệp quay đầu, cô ta nhìn thấy Vương Lâm thì quát: "Là ngươi!" Dứt lời, một đạo công kích đã ngay lập tức phóng về phía Vương Lâm. Thấy công kích lao tới, Vương Lâm hai mắt cũng liền lóe lên một luồng ánh sáng, bàn tay vung lên, anh ấy liền đem công kích của Hồng Điệp phá nát. Đến đây thì hết tập 67 tinh nghịch. Để biết diễn biến trong tập 68, hãy theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.